Bởi vì chuyện của 10 năm trước, tôi bị mắc kẹt trong một vòng lặp không gian. Ngày 18 tháng 5 lúc 11:30 tối, điện thoại di động đặt ở đầu giường đổ chuông. Là bạn thân Đồng Đồng. Gần tiểu khu của cậu xuất hiện vụ án kiểm tra nhà người ngốc. Mục tiêu đều là phụ nữ sống một mình, phạm tội vào ban đêm. Tôi vừa nghe xong điện thoại đột nhiên cúp máy. Tôi vừa định gọi lại, nhưng cửa của tôi đã bị gõ. Tiểu khu của tôi tên là căn hộ Phú Đức. Là một tòa nhà được xây dựng trên khu vực cũ bị phá hủy và xây dựng lại. Về cơ bản toàn là người già. Vì vậy, về cơ bản sau 10 giờ tối sẽ không còn ai ở hành lang nữa. Tiếng gõ cửa lúc này làm tôi không khỏi vểnh tai lên nghe. Chắc là kẻ trộm. Hoặc là tôi nhớ lại cuộc điện thoại mà bạn thân tôi vừa gọi. Nạn nhân đều là phụ nữ trẻ sống một mình thuê nhà. Thời gian xảy ra vụ án đều là vào buổi tối. Tôi đưa người vào trong chăn. Một tiếng cũng không dám phát ra. Tiếng gõ cửa ngày càng nặng hơn. Ngay khi tôi chuẩn bị gọi cảnh sát, tiếng gõ cửa ngừng lại. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhấc điện thoại lên gọi điện thoại cho bạn thân. Điện thoại đã được kết nối. Tôi đang nói về những gì vừa xảy ra, nhưng tại thời điểm này, thêm một giọng nói yếu ớt vang lên. Cửa nhà bị mở. Tôi nhanh chóng cúp máy, nhẹ nhàng đi đến cạnh cửa, nằm xuống khe cửa và nhìn ra ngoài. Bởi vì vấn đề góc độ, tôi chỉ có thể nhìn thấy một chút gì đó trong phòng khách. Chỉ thấy cửa bên ngoài bị đẩy ra một khe. Một chùm ánh sáng chiếu vào. Đồng thời trong phòng khách truyền đến tiếng thở mạnh mẽ. Tôi nín thở, nắm chặt điện thoại. Trong khi đó, bên ngoài vang lên tiếng va chạm giữa người và sàn nhà. Nghe giọng nói, người này đang đi về hướng phòng ngủ. Tôi chỉ cảm thấy lưng mình đã ướt đẫm mồ hôi lạnh. Nghe tiếng bước chân của tên đó càng ngày càng gần tôi. Tim tôi đập nhanh, nhanh chóng đứng dậy trốn vào trong tủ quần áo. Chủ nhà đã biến tủ quần áo phòng ngủ thành tủ quần áo âm tường. Cửa tủ quần áo và tường là một, khó tìm thấy trong bóng tối. Nghe tiếng cửa phòng ngủ mở, tôi che chặt miệng. Tiếng bước chân nặng nề đó đang ở giữa trong phòng tôi. Chân bông trên giường bị vén lên thô bạo, ghế bị kéo mạnh ra. Ngoài ra còn có tiếng thở hổn hển dày đặc khi nằm xuống. Chắc là hắn đang tìm người dưới gầm giường. Mục tiêu của hắn là tôi. Một lát sau, hắn hình như không phát hiện gì. Tiếng bước chân đi ra ngoài. Một trái tim căng thẳng của tôi cũng từ thở phào nhẹ nhõm. Tôi sẽ gọi cảnh sát ngay sau khi tên này rời đi. Ngay khi tôi thư giãn, khi cơ thể bắt đầu dịu đi, điện thoại của tôi bỗng nhiên đổ chuông. Là tin nhắn mới từ bạn thân. Sao lúc nãy cậu lại đột nhiên cúp điện thoại vậy? Trái tim tôi hoàn toàn đóng băng. Tiếng bước chân đi và trở lại chẳng mấy chốc đã dừng lại bên cạnh bức tường. Tôi run rẩy trong góc tủ quần áo, đưa tay che chặt miệng, ngay cả thở cũng không dám thở. Cách một cánh cửa cũng có thể nghe thấy tiếng thở nặng nề của tên đột nhập ở bên ngoài, như thể con sói đói bụng đã tìm thấy con mồi. Bơ la một tiếng, cửa tủ quần áo bị đẩy ra một cách thô bạo. Một người đàn ông trung niên béo đứng trước tủ quần áo, thở nặng nhọc, nhìn tôi liên tục run rẩy. Điều khiến tôi ấn tượng nhất là nụ cười của hắn ta. Nụ cười đó thật kỳ lạ. Khóe miệng đạt đến một mức độ không thể tưởng tượng được, mắt nhìn rất to, như sắp làm vỡ mí mắt vậy. Nụ cười kỳ lạ của tên đàn ông, âm thanh trong đêm yên tĩnh này, sợ hãi thấm vào tủy xương của tôi. Hi hi. Tâm trí bị nuốt chửng bởi nỗi sợ hãi. Tôi chỉ cảm thấy trước mắt toàn là một màu đen xì. Sao không mở cửa cho tôi? Tại sao phải trốn vào đây? Tôi mở mắt ra. Khoảnh khắc trong tâm trí hiện lên hồi ức kinh khủng tối qua. Tôi nhanh chóng đứng dậy nhìn xung quanh. Tôi nằm trên giường, trên người vẫn còn đang đắp một chiếc chăn. Ngay cả điện thoại cũng còn ở đầu giường. Chuyện gì vậy? Chẳng lẽ trước đây đều là ảo giác của tôi? Hay tôi đã có một giấc mơ? Đột nhiên điện thoại của tôi đổ chuông. Nhưng khoảnh khắc màn hình điện thoại sáng lên, trái tim tôi lập tức rơi xuống đáy vực. Thời gian hiển thị trên màn hình là 23:30 ngày 18 tháng 5. Cùng thời gian đó, điện đến cũng là bạn thân gọi cho tôi. Hình như tôi biết gì đó. Run rẩy trả lời điện thoại của bạn thân. Đồng Đồng, cậu đã nghe chưa? Quận Long Hoa xuất hiện mấy vụ án vào nhà kiểm tra tên ngốc. Tôi cầm điện thoại không vững, nên đã để nó rơi xuống chăn. Lúc này tôi không an toàn, mà bị mắc kẹt trong vòng tuần hoàn. Hello, Đồng Đồng, cậu sao vậy? Giọng nói của bạn thân phát ra từ điện thoại di động. Tôi đã quyết định rồi. Nhặt điện thoại lên. Tớ đây, tớ nghe thấy rồi. Mau gọi cảnh sát đi. Cậu nói cái tên phạm nhân biến thái ngốc kia đang ở ngay bên ngoài cửa nhà tớ. Chốc nữa đừng gửi tin nhắn cho tớ, đừng gọi cho tớ. Tớ sẽ trốn một lúc. Cậu ngăn không cho tên sát nhân đó tìm thấy tớ. Tôi kết thúc trong im lặng. Bên kia điện thoại rơi vào im lặng.
Nhưng tớ sợ bị trả thù. Đồng Đồng, chuyện này tớ thật sự không giúp được cho cậu. Nếu cảnh sát không bắt được hắn đến trả thù tớ thì sao? Đồng Đồng, cậu tuyệt đối đừng trách tớ. Xin lỗi, bạn thân nói xong liền cúp điện thoại. Bạn thân không thể nhờ được, chỉ có thể tự mình tìm cách thôi. Ngay khi tôi muốn gọi cảnh sát, lại có tiếng gõ cửa. Tôi cầm điện thoại trong tay, sau lưng toát ra mồ hôi lạnh. Thời gian không kịp nữa rồi, tôi tắt tiếng điện thoại. Vào trong tủ quần áo, nghe thấy tiếng cánh cửa rỉ sét bị đẩy ra. Ngay sau đó cửa phòng ngủ được mở ra. Tiếng bước chân và hơi thở kinh hoàng lại vang lên. Tiếng vỗ tay vang lên trong phòng. Tôi trốn trong tủ quần áo, bịt chặt mũi và miệng, trải nghiệm nó một lần nữa, nỗi sợ không giảm bớt. Âm thanh dần dần biến mất, cho đến khi bên ngoài lại vang lên tiếng cửa sắt. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Tôi lấy điện thoại ra, chuẩn bị gọi cảnh sát. Nhưng vì vỏ điện thoại di động có chất lượng kém, khi mở điện thoại và nhấn nút, có tiếng nhấp cạch cạch ở điện thoại. Âm thanh này đặc biệt rõ ràng trong bóng tối. Toàn thân tôi lập tức dựng tóc gáy. Tôi quay đầu nhìn về phía khe hở tủ quần áo, trái tim ngừng đập trong khoảnh khắc này. Chỉ thấy tên đàn ông đó dán chặt vào cánh cửa đó, nhìn chằm chằm vào tôi trong tủ quần áo. Két két một tiếng, cửa tủ quần áo bị tên đàn ông kéo ra. Sao không mở cửa cho tôi? Tại sao phải trốn? Lúc này tôi giống như thịt cừu trong lò mổ. Trong lúc bối rối, trên lòng bàn tay có một cảm giác lạnh lẽo. Đó là một cái kéo nhỏ. Tôi lặng lẽ nắm chặt cái kéo. Nhìn thấy khuôn mặt của người đàn ông sắp bước vào, tôi cắn răng, dao găm vào thái dương của đàn ông. Tên đàn ông đó vẫn cười, như thể không có gì xảy ra. Tôi suy sụp rồi. Tôi nhìn cái kéo trong thái dương của tên biến thái đó, trong tim trống rỗng, nhanh chóng rút nó ra. Sau đó đâm thật mạnh về phía thái dương của mình. Tôi mở mắt ra, thái dương truyền tới sự đau nhức. Tôi lại vào vòng lặp tuần hoàn. Nhìn vào cuộc gọi của bạn thân hiển thị trên màn hình, tôi kiên quyết nhấn từ chối nhận, chuẩn bị báo cảnh sát trực tiếp. Nhưng khi vào trang chủ thích xem, tôi do dự rồi. Tôi nghĩ tên đàn ông cười kỳ lạ đó không phải con người. Vậy nếu hắn không phải là con người, cảnh sát có thể xử lý được không? Và khi tôi do dự, một tiếng khóc vang lên từ bức tường. Tiếng khóc này rất yếu ớt, đến nỗi 2 lần trước tôi không nghe thấy. Tôi dán tai vào tường, yên lặng nghe động tĩnh bên cạnh. Tôn Quốc Phúc, xin anh đấy, đừng mà. Mày in đi vì mày đã báo cảnh sát bắt Teo. Teo mới bị bắt. Tao ngồi tù 8 năm. Cảm giác cuộc đời bị hủy hoại này, mày hiểu không? Tôn Quốc Phúc, xin lỗi. Anh muốn bao nhiêu tiền cũng được, nhưng đừng làm hại gia đình chúng tôi. Tôi quỳ xuống xin anh, nếu như không đoán sai. Tôn Quốc Phúc này chính là tên đàn ông có nụ cười kỳ lạ đó. Hắn lại sang nhà hàng xóm, muốn giết hại 2 vợ chồng nhà hàng xóm, sau đó lại đến tìm tôi phải đi cứu người. Tôi kiên quyết bước ra ngoài. Nhưng ngay lúc đó cửa phòng bị gõ. Lòng can đảm mà tôi vừa tập hợp nhanh chóng tan biến. Cửa bị đập mạnh hết lần này đến lần khác. Đồ nội thất trong nhà rất ít, không có nhiều nơi để trốn. Hơn nữa, kinh nghiệm của 2 lần trước đã chứng minh ngay cả khi tôi trốn, tên đàn ông này cũng sẽ không rời đi. Hắn vào rồi. Tôi nhìn cánh cửa bị đẩy ra, cắn răng. Trong lòng có một quyết định. Rốt cuộc là anh muốn làm gì vậy hả? Giọng tôi run rẩy hỏi. Tôn Quốc Phúc không nói chuyện, chỉ lặng lẽ nhìn tôi. Tiếng cười kỳ lạ đó. Gia đình bên cạnh có thù với anh, bị rớt rồi. Nhưng tôi không có thủ oán gì với anh. Sao anh lại tìm tôi? Anh sợ tôi báo cảnh sát sao? Miễn là anh không làm hại tôi hứa sẽ không gọi cảnh sát. Xin anh đấy, tôi sẽ tuyệt đối không gọi cảnh sát. Xin anh đó. Tôi đã đánh giá quá cao dũng khí của mình để đối mặt với tình huống này. Nỗi sợ hãi của tôi lại chiếm ưu thế. Cũng từ lúc bắt đầu chuẩn bị thương lượng biến thành cầu xin tha thứ. Nhưng bất kể tôi nói gì, Tôn Quốc Phúc vẫn chưa trả lời. Cuối cùng cảm xúc của tôi cũng bùng nổ. Lão nương nói cho mày biết, mặc dù lão nương đây không thể đánh lại mày, nhưng mày cũng không thể chạy được. Mày đã rớt nhà hàng xóm kế bên rồi. Đến lúc đó cảnh sát nhất định sẽ bắt mày. Nếu không lão nương sẽ bắn chết bằng súng đấy. Còn không thì mau cút đi, Tôn Quốc Phúc. Tôn Quốc Phúc bị tôi không ngờ tới là... Nghe xong câu này của tôi, mắt Tôn Quốc Phúc biến thành màu đỏ như máu. Nụ cười trên mặt cũng bắt đầu nhanh chóng biến dạng. Đau nhất thời giận dữ, nhất thời buồn bã. Ngay chính lúc này, tầm nhìn của tôi vô ý lướt qua cánh cửa mở ra một khe nhỏ.
Đây là cơ hội để trốn thoát. Tôi ngập ngừng bước ra ngoài 2 bước. Tôn Quốc Phúc cũng không phát hiện, thấy vậy. Tôi chạy nhanh về phía cửa. Đừng đi, sau lưng tiếng nói của Tôn Quốc Phúc vang lên. Tôi không để ý, đẩy cửa chạy ra ngoài. Đi qua nhà hàng xóm, cánh cửa bị mở ra. Một người đàn ông đầu trọc với khuôn mặt đầy đặn bước ra. Người đàn ông cầm một con dao nhọn. Đàn ông để ý thấy tôi đang đứng đó, trong ánh mắt lóe lên một tia hoảng loạn, nhưng rồi đã biến thành ánh mắt tham lam. Cô gái trông cũng không tồi đấy nhỉ, tiếc là hôm nay không còn sớm nữa. Ngươi không có cơ hội phục vụ lão tử, vậy thì trực tiếp đưa cô lên đường thôi. Nói xong đao trong tay hắn liền đâm vào ngực tôi. Ngay khoảnh khắc mọi người đi qua cơ thể tôi nhìn thấy tờ giấy trên ngực anh ta. 3 chữ viết trên đó là Tôn Quốc Phúc. Hắn là Tôn Quốc Phúc. Vậy người trong nhà tôi là ai? Một suy đoán hiện lên trong đầu tôi. Tôi mở mắt và cúp máy. Sau đó nhanh chóng gọi điện thoại cho cảnh sát. Xin hỏi bạn cần giúp gì? Nhà hàng xóm của tôi bị cướp, gây thương vong. Địa chỉ là phòng 5 1802, tầng 1, căn hộ Phú Đức, quận Long Hoa. Yêu cầu cảnh sát đến nhanh. Có lẽ là tôi nói quá vội vàng. Bên kia điện thoại chần chừ 1 giây. Được rồi, gửi nhân viên gần nhất tới. Xin hãy kiên nhẫn chờ đợi và bảo vệ sự an toàn cá nhân của bạn. Tôi mê mơ một tiếng rồi cúp máy. Xuống giường kiên định đi về phía cửa. Tất cả những nỗi sợ trước đó đã bị cuốn trôi. Lần trước luân hồi, khoảnh khắc cuối cùng tôi bất tỉnh. Đột nhiên tôi có một ý nghĩ táo bạo. Ngay sau đó tôi đến cửa nhà hàng xóm bên cạnh, không chút do dự gõ cửa. Ai thế? Giọng nói giận dữ phát ra từ trong nhà. Nghe giọng nói là tên đầu trọc Tôn Quốc Phúc đó. Tôi là hàng xóm ở kế bên. Mở cửa ra. Tôi vào có chút việc. Tôi đang bận. Tôi lại gõ cửa. Gõ nữa lão tử rớt ngươi giờ. Tôn Quốc Phúc, anh có chắc là không mở cửa không? Anh có chắc là không mở cửa để gặp tôi không? Anh không tò mò làm sao tôi biết về anh sao? Anh không tò mò tôi là ai sao? Tôi sẽ làm gì sao? Ngay khi tôi nói xong, cửa mở rồi, đến cô rốt cuộc là ai? Anh cho tôi vào trước đi rồi tôi sẽ nói cho, nếu không anh sẽ không biết đâu. Tôn Quốc Phúc lông mày hơi nhăn, sau đó nhìn xuống hành lang. Sau đó chắc chắn chỉ có tôi. Một cô gái không phải là mối đe dọa cho anh ta. Vào đây với tôi. Tôi nói cho cô biết, đừng có mà giở trò gì ra. Bước tiếp theo là kiểm tra suy đoán của tôi. Có chính xác không? Ngay sau đó 2 người phụ nữ và một người đàn ông xuất hiện trong nhà. Tôi nhìn người đàn ông đó. Đúng là hắn ta. Trong mấy vòng luân hồi trước, người đàn ông luôn có nụ cười kỳ lạ. Lưu Thần. Chỉ là hiện tại Lưu Thần cũng không có hại người như vậy. Chỉ là một người đàn ông trung niên bình thường. Nhớ lại, cái tên Lưu Thần lập dị đó, thật ra thì lần nào cũng không hại tôi. Mà mỗi lần luân hồi hắn cũng cứ hỏi một câu hỏi kỳ lạ. Sao không mở cửa? Giờ nghĩ lại, hắn vội vàng gõ cửa, thật ra là muốn nhờ tôi giúp đỡ. Chỉ là lúc đó tôi đang trong trạng thái sợ hãi, càng sợ rằng anh ta là Tôn Quốc Phúc hơn. Cho đến khi Tôn Quốc Phúc thật sự xuất hiện, tôi mới hiểu ra, muốn cách phá vỡ luân hồi không phải tự mình sống sót, mà là cứu gia đình Lưu Thần. Nhưng mặc dù bây giờ tôi đã tìm ra rồi, nhưng mọi thứ vẫn chưa kết thúc hoàn toàn. Tôi không thể đi sai mỗi bước tiếp theo. Cô rốt cuộc là ai? Muốn làm cái gì? Sao lại biết tôi? Bây giờ tất cả những gì tôi phải làm là trì hoãn thời gian. Sau khi anh rớt gia đình 3 người họ thì sau này phải làm sao? Lão tử làm sao thì cô quản làm gì? Đến lúc đó thì ta rớt cả cô rồi ta sẽ chạy đi là được. Cho dù cảnh sát bắt được ta thì đã sao? Không làm gì được thì cùng lắm là nhốt lão tử cả đói trong đó. Anh đã bị nhốt 8 năm rồi. Trong thời gian 8 năm này, lẽ nào anh không nghĩ sau này khi ra tù thì sẽ làm những chuyện khác sao? Cả cuộc đời của lão tử đều bị hủy rồi. Tất cả đều bị phá hủy bởi cái tên bảo vệ này. Làm gì khác? Ta có thể làm cái gì khác được chứ? Đó là thời gian 8 năm của lão tử. Không hay, tôi ý thức được. Câu hỏi của tôi khiến Tôn Quốc Phúc có chút mất kiểm soát rồi, vội vàng thay đổi thái độ. Lưu Thần khiến anh vào tù là lỗi của anh ta. Trước khi anh rớt anh ta, tại sao không hỏi Lưu Thần trước? Anh ta muốn bồi thường cho anh như thế nào? Ha ha ha, tiểu cô nương này thật thú vị. Vậy thì để lão tử nghe hắn bồi thường cho ta như thế nào. Nói xong liền tháo khăn lau trong miệng Lưu Thần ra. Tôi sẵn sàng đưa tiền cho anh, làm trâu làm ngựa bồi thường cho anh. Anh rớt tôi cũng được, nhưng tôi xin anh đừng làm hại gia đình tôi. Lão tử dùng mài để bồi thường. Tiền mài làm bảo vệ đủ để mua 8 năm của Teo rồi. Anh nói gì tôi cũng hứa với anh. Nếu tôi nói
Muốn mượn vợ và con gái của bạn dùng một chút thì sao? Nói xong, Tôn Quốc Phúc đi về phía con gái của Lưu Thần. Anh rót tôi đi. Rót tôi đi. Xin anh đấy. Tịch Tịch mới 18 tuổi thôi. Tôi nhìn một bên cũng rất lo lắng. Mắt thấy Tôn Quốc Phúc cách Tích Tích càng ngày càng gần. Tôi lấy hết can đảm để nhào vào người Tôn Quốc Phúc. Tôi điên cuồng đấm đá Tôn Quốc Phúc. Nhưng do thể lực có khác biệt quá lớn, vẫn để tôi mới oánh 2-3 cái, đã bị Tôn Quốc Phúc quật rơi xuống đất. Nhìn con dao đâm vào đầu tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại. Ngay lúc này, cánh cửa bị người ta đạp mở. Cảnh sát tới khống chế Tôn Quốc Phúc, đưa về đồn cảnh sát. Tích Tích, Tích Tích, con không sao chứ? Sau khi cảnh sát đi, Lưu Thần đi đến bên cạnh Lưu Trân Tích hỏi. Tôi chợt nhận ra, trong mấy lần luân hồi trước, tiếng cười của Lưu Thần không phải là tiếng cười. Đó là tên đệm của con gái anh ấy. Bố không sao, chỉ là bị dọa sợ thôi. Nghe Lưu Trân Tích nói như vậy, khuôn mặt của Lưu Thần rõ ràng là thoải mái hơn rất nhiều. Rồi Lưu Thần quay sang tôi. Cảm ơn cô đã cứu gia đình chúng tôi. Không sao đâu, chú Lưu. Chú bị thương, đừng nên cử động. Nhưng Đồng Đồng à, cháu thật sự đã quên chúng ta rồi sao? Câu hỏi của Lưu Thần khiến tôi ngây ra tại chỗ. Trong nháy mắt một chút ký ức trước đây bắt đầu hiện lên trong đầu tôi. Bây giờ nhìn lại gia đình 3 người này, một dòng nước mắt tràn ra khỏi mắt tôi. Chú Lưu, dì Tú Lan, chị Tích Tích, câu này xin lỗi, em nói muộn rồi. 10 năm trước, khi tôi còn học trung học cơ sở, sống cùng gia đình trong một tòa nhà cũ. Người đàn ông nhà hàng xóm là một nhân viên bảo vệ. Vợ anh ta là một nữ công nhân. Họ có một cô con gái, năm đó 18 tuổi, đang chuẩn bị thi đại học. Ngày 18 tháng 5 năm đó, có một tình huống khẩn cấp ở đơn vị của bố mẹ tôi. Hai người nửa đêm trở lại đơn vị tăng ca. Trong nhà chỉ còn một mình tôi. Không ai ngờ tới, lúc 23-30 tối hôm đó, có chuyện ở nhà bên cạnh. Một tên cướp cầm dao xông vào nhà. Đầu tiên là đâm chết bà chủ, sau đó lại đâm nam chủ nhà. Trong quá trình kẻ thù làm ông ấy con gái, nam chủ nhân dùng hơi thở cuối cùng để trốn thoát. Gõ cửa nhà hàng xóm. Nhưng điều anh ấy không biết là ngôi nhà anh ấy gõ cửa ngày hôm đó, người ở trong nhà sau khi nghe thấy tiếng động sợ hãi đến mức trốn đi. Cuối cùng không nhận được phản hồi, anh ấy đã rơi những giọt máu cuối cùng trước cửa nhà. Mà hung thủ Tôn Quốc Phúc trong quá trình chạy trốn cũng bị cảnh sát bắt giữ, cuối cùng bị kết án tử hình. Sau đó, theo lời kể của Tôn Quốc Phúc, sau khi bị 8 năm trước, hắn đột nhập vào nhà, bị bảo vệ Lưu Thần bắt được và dẫn tới đồn cảnh sát, bị kết án 8 năm tù. Trong 8 năm tù, Tôn Quốc Phúc luôn cho rằng đó là Lưu Thần hủy hoại cuộc đời anh ta. Thế là sau khi ra tù đã lẻn vào nhà của Tôn Quốc Phúc, đã gây án ở đó. Trong một thời gian dài sau vụ tai nạn, tôi ghét bản thân mình. Ghét bản thân mình, sao không báo cảnh sát? Ghét bản thân mình vì sao không mở cửa cứu chú Lưu? Sự việc này khiến tôi bị trầm cảm. Bố mẹ tôi đưa tôi đến sống ở một thành phố khác và được bác sĩ tâm lý điều trị. Tác dụng phụ của thuốc và gợi ý tâm lý của tôi đã quên tất cả những gì tôi đã trải qua khi còn nhỏ. Và bây giờ tôi đang ở trong căn hộ Phú Đức. Đó chính là tiểu khu cũ trước đó. Căn hộ được xây dựng lại. Chú Lưu, dì Tú Lan, chị Tích Tích, câu này xin lỗi, em nói muộn rồi. Lời xin lỗi này, tôi đã trễ 10 năm.